Hôm nay tôi sẽ chia sẻ cho bạn chương trình luyện phát âm chuẩn Anh Mỹ chỉ sau 32 ngày. Chương trình này đã được hơn 17.000 học viên của chúng tôi áp dụng để nói tiếng Anh chuẩn như người bản xứ. Tôi là Nam, CEO của X3 English, nền tảng tự học tiếng Anh giao tiếp trực tuyến, đơn giản, hiệu quả và thành công dành cho mọi đối tượng. Và trong video này, bạn sẽ có được trọn vẹn một nguyên lý và 2 kỹ thuật luyện phát âm, giúp bạn luyện tập hiệu quả và dễ dàng phát âm chuẩn Anh Mỹ chỉ sau 1 tháng. Hãy theo dõi tiếp! Trước khi đi vào chi tiết, tôi muốn giới thiệu nhanh với bạn các kết quả thực tế. Khi hướng dẫn luyện tập và thực hành theo chương trình, chúng tôi nhận được rất nhiều các phản hồi tích cực. Bạn Hùng Trần có chia sẻ: Xin chào thầy James và cộng sự. Tôi đã hoàn thành khóa học Untamed Pronoun. Các bài học được hướng dẫn rất rõ ràng, chi tiết giúp dễ thực hành. Cảm ơn nhiều vì chương trình đã giúp tôi tiến lên một bước quan trọng trên con đường học tiếng Anh này. Bạn Phương Anh đã thấy ngay sự thay đổi chỉ sau 5 ngày. Dear thầy James, em cảm ơn thầy đã email với những lời động viên. Em đang thực hiện ngày học thứ 5 của giáo trình Untamed Pronoun. Cảm nhận là miệng mình uốn theo từng chữ khi đọc. Và bạn hoàn toàn sẽ có ngay kết quả chỉ sau một vài tuần luyện tập, giống như hơn 17.000 học viên của chúng tôi. Vậy bí quyết mà hơn 17.000 học viên của chúng tôi đã áp dụng là gì? Hãy tiếp tục theo dõi. Sau đây là 3 bí quyết giúp bạn phát âm chuẩn Anh Mỹ mà chúng tôi đã khám phá ra sau nhiều ngàn giờ nghiên cứu và phân tích về hệ thống âm thanh tiếng Anh. Nguyên lý 80-20, tập trung luyện phát âm chuẩn. 8 âm cơ bản quan trọng nhất sẽ giúp bạn tăng gấp 3 lần hiệu quả. Kỹ thuật 3 giai đoạn sẽ giúp bạn phát âm chuẩn mọi âm tiếng Anh một cách dễ dàng. Kỹ thuật mài âm sẽ giúp bạn nói chuẩn từ, cụm từ và chuẩn câu với ngữ điệu như người bản xứ. Và bây giờ, hãy khám phá cụ thể từng bí quyết. Để nói chuẩn tiếng Anh Mỹ với thời gian luyện tập ít hơn và hiệu quả cao hơn, bạn cần áp dụng nguyên lý 80-20. Nguyên lý 80-20 là gì? Quy luật 80-20 hay nguyên lý Pareto chứng minh rằng 80% kết quả là do 20% nguyên nhân gây ra. Điều này đúng với quá trình luyện phát âm của bạn. 8 âm cốt lõi chỉ chiếm 20% tổng số âm trong bộ IPA, nhưng giúp bạn phát âm chuẩn âm Anh Mỹ lên tới 80%. Thay vì luyện 40 âm dày dẳng, bạn hãy luyện phát âm theo một quy trình tối ưu. Hãy tập trung vào 8 âm quan trọng trước tiên. 8 âm đó là E, A, O, G. Đây là cách luyện phát âm hiệu quả nhất mà bạn không phải dàn trải thời gian, công sức vào tất cả các âm. Và sau khi có được các âm quan trọng, bạn cần phải làm chủ cách phát âm của 8 âm cốt lõi này. Để làm được điều này, bạn hãy áp dụng kỹ thuật 3 giai đoạn. Kỹ thuật 3 giai đoạn sẽ giúp bạn phá vỡ thói quen nói tiếng Anh như tiếng Việt. Bạn sẽ được luyện tập bằng cách kéo dài âm trong vòng 3 giây, 1 giây và tốc độ của người bản xứ. Đồng thời, bạn sẽ được cảm nhận rõ từng âm tiếng Anh, cách đặt khẩu hình, vị trí răng lưỡi, hơi thoát và độ rung của dây thanh quản. Bạn đã có thể phát âm các âm cốt lõi chuẩn Anh Mỹ. Giờ là lúc bạn sẽ được luyện tập để làm chủ trong việc nói tiếng Anh khi các âm này đặt ở đầu từ, giữa từ và cuối của từ. Đồng thời, bạn sẽ được thực hành và cảm nhận trọn vẹn khi các âm được đặt trong các câu giao tiếp thực tế. Và đây chính là bí quyết cốt lõi giúp bạn nói tiếng Anh chuẩn Anh Mỹ với ngữ điệu hay như người bản xứ chỉ sau thời gian 1 tháng. Bạn đã có được các bí quyết để luyện phát âm hiệu quả. Vấn đề là để tìm các tài liệu có thể áp dụng trọn vẹn các bí quyết trên không hề dễ dàng. Đừng lo lắng, tôi đã có giải pháp dành riêng cho bạn. Sau nhiều ngàn giờ nghiên cứu về hệ thống âm thanh tiếng Anh, chúng tôi đã tạo ra chương trình Untamed Pronoun. Áp dụng triệt để 3 bí quyết luyện phát âm mà tôi đã chia sẻ cho bạn đã giúp hơn 17.000 học viên nói chuẩn tiếng Anh chỉ sau 1 tháng tự học. Bạn sẽ cảm nhận rõ sự thay đổi của mình chỉ sau một vài ngày luyện tập đầu tiên và hoàn toàn có thể phát âm chuẩn Anh Mỹ chỉ sau 32 ngày. Điều mà rất nhiều bạn trẻ ngoài kia đang loay hoay cả chục năm trời vẫn không thể làm được. Chỉ cần làm theo hướng dẫn mỗi ngày và áp dụng phương pháp mà tôi đã chia sẻ, dù là người bận nhất, bạn cũng sẽ thành công. Vậy bí mật ẩn chứa trong chương trình này là gì? Đó chính là lộ trình luyện phát âm trong 32 ngày, áp dụng triệt để một nguyên lý và 2 kỹ thuật luyện phát âm hiệu quả. Chương trình được chia làm 3 giai đoạn. Trong 8 ngày đầu tiên, bạn sẽ được luyện tập nền tảng cốt lõi với Core Pronoun. Bạn sẽ có được 2 kỹ thuật luyện phát âm hiệu quả nhất với 6 bài luyện cơ miệng, giúp việc luyện tập trở nên dễ dàng và chuẩn xác. Và theo đó, bạn sẽ thành thạo 8 âm quan trọng nhất trong tiếng Anh một cách đơn giản. Tại sao 8 âm này lại quan trọng?
Đây là các âm xuất hiện hầu hết trong các từ tiếng Anh cơ bản. Phần lớn đều rất mạnh, giúp tạo ra trọng âm của từ và đặc thù của tiếng Anh Mỹ. Ngoài ra các âm này có cấu tạo âm không giống như âm tiếng Việt. Phần lớn người Việt đều mắc lỗi khi phát âm các âm này. Và quan trọng nhất, 8 âm này chứa các khẩu hình phổ biến và khó nhất trong hệ thống âm Anh Mỹ. Vì vậy, khi đã nắm vững cách phát âm của 8 âm này, bạn hoàn toàn có được hầu hết các cấu trúc để tạo âm tiếng Anh một cách hoàn hảo. Từ đó, việc luyện phát âm các âm còn lại sẽ dễ dàng và đơn giản hơn rất nhiều. Và trong 20 ngày tiếp theo, bạn sẽ được luyện phát âm chuyên sâu với Deep Pronoun. Sau khi hoàn thành phần này, bạn sẽ phát âm 40 âm Anh Mỹ trong hệ thống phiên âm chuẩn quốc tế một cách thành thạo. Ngoài ra, bạn sẽ biết cách sử dụng môi, lưỡi, hơi thở để phát âm chính xác. Và cuối cùng dành cho phần phát âm nâng cao với Ultimate Pronoun. Bạn sẽ biết cách sử dụng trọng âm, giúp âm tiếng Anh của bạn có ngữ điệu tự nhiên. Bạn cũng sẽ thành thạo nối âm và nói chuẩn ngữ điệu như người bản xứ. Mỗi ngày luyện tập với Ultimate Pronoun đều rất đơn giản và dễ dàng. Đây là điều các phương pháp phát âm khác không thể làm được. Vậy chọn bộ chương trình Ultimate Pronoun gồm những gì? Bạn sẽ có bộ kế hoạch hành động hướng dẫn chi tiết nhiệm vụ xuyên suốt 32 ngày. Các nhiệm vụ của từng ngày học được chia ra cụ thể, từ đơn giản đến nâng cao, hướng dẫn chi tiết đến từng bước một, và mỗi khi hoàn thành, bạn chỉ việc đánh dấu tích vào ô bên cạnh. Đi kèm với kế hoạch hành động là giáo trình luyện tập. Quyển sách nhỏ gọn chỉ bằng một gang tay, độ dày bằng cỡ ngón tay út, giúp bạn dễ dàng mang theo bên mình. Vậy là bạn đã có đầy đủ bộ giáo trình và kế hoạch hành động. Tiếp theo là phần quan trọng nhất. Đó chính là tài khoản học trực tuyến, bao gồm giáo trình, checklist và tài liệu. Bạn sẽ dễ dàng luyện tập hơn 100 bài luyện khác nhau do giảng viên người Mỹ chỉ dạy và hướng dẫn. Ở các video đều có cách đặt khẩu hình cho mỗi âm, cách bật hơi, cách phát âm dưới 2 góc quay khác nhau. Chính vì thế, việc luyện tập trở nên dễ dàng với bất kỳ ai. Earth. Và chỉ cần có máy tính hoặc điện thoại, với một cú click hay cái vuốt nhẹ, bạn đã có thể kết nối trọn vẹn với chương trình của Ultimate Pronoun. Hơn nữa, để giúp bạn tự học tốt hơn, đi đúng lộ trình để có kết quả luyện tập cao nhất, bạn sẽ không được chuyển qua bài tiếp theo khi chưa hoàn thành bài luyện của ngày hôm nay. Và một điều vô cùng quan trọng, khi đã là học viên của chúng tôi, bạn sẽ nhận được sự hỗ trợ mạnh mẽ từ ban giáo vụ. Ban giáo vụ sẽ luôn đồng hành cùng bạn trong suốt quá trình luyện tập để truyền động lực và giúp bạn kiên trì hoàn thành khóa học. Và tuyệt vời hơn nữa, khi đăng ký khóa học, bạn hoàn toàn không mất phí vận chuyển cho bộ chương trình. Bạn chỉ phải hoàn tất thanh toán khi nhận tận tay bộ sản phẩm từ chúng tôi. Bạn đã có được phương pháp luyện phát âm hiệu quả cùng bộ tài liệu phù hợp để luyện phát âm chuẩn âm Anh Mỹ chỉ sau 32 ngày. Và bây giờ, hãy để tôi giúp bạn hiểu trọn vẹn chương trình bằng cách trải nghiệm một ngày luyện tập thực tế với Ultimate Pronoun. Đầu tiên, hãy đọc thật kỹ và làm theo 3 bước trong thư chào mừng. Bạn hãy mở email để nhận được sự hỗ trợ từ X3 English. Sau đó, đọc và làm theo hướng dẫn trong email để có thể đăng nhập vào tài khoản học trên trang learn.x3english.com. Sau khi truy cập vào khóa luyện tập, bạn sẽ thấy tổng quan lộ trình trong 32 ngày học để làm chủ phát âm chuẩn Anh Mỹ. Tiếp theo, hãy click vào ngày học đầu tiên. Với ngày 1, bạn sẽ làm quen với các bí quyết cốt lõi trong việc luyện phát âm. Hãy click vào thanh nội dung từ trên xuống dưới để trải nghiệm bài học. Khi bạn đã nắm vững phương pháp và tổng quan về bảng ngữ âm quốc tế IPA, hãy click vào nút hoàn thành. Vậy là chúng ta đã thực hiện xong tất cả các thao tác để dễ dàng luyện phát âm với Ultimate Pronoun và nhận được sự hỗ trợ tốt nhất từ X3 English sau khi kích hoạt tài khoản. Nhiệm vụ mỗi ngày của bạn là kiểm tra hòm thư và làm theo hướng dẫn hoặc thực hiện theo các bước giống như trong checklist. Chỉ cần luyện tập và làm theo các bước đã được vạch sẵn, bạn chắc chắn sẽ thành thạo phát âm chuẩn Anh Mỹ chỉ sau 1 tháng. Qua video này, bạn đã có được phương pháp và tài liệu luyện phát âm chuẩn Anh Mỹ rất đơn giản và dễ dàng để luyện tập. Đừng quên nhấn nút subscribe để không bỏ lỡ những bài luyện phát âm hiệu quả và những thông tin hữu ích từ chúng tôi. Và bây giờ đến lượt bạn. Bạn thấy điều gì thú vị nhất trong video này hay có bất kỳ thắc mắc hoặc khó khăn nào? Hãy để lại bình luận ngay ở bên dưới. Mà chúng tôi đã khám phá ra sau tập trung luyện phát âm chuẩn 8 âm cơ bản chuẩn. Hãy tập trung. Đừng lo lắng, đấy cười ngay. Trong tiếng Anh, có cần tiếng Anh Mỹ không? Hay chỉ tiếng Anh không?
và đặc thù của tiếng Anh Mỹ.